They gave Joe Biden a week ago a town hall, and it was meant for children. In fact, speaking of Barron Trump, fully recovered in like a record time, Barron Trump would do great on that show because he's a young child. They asked him questions that a child could answer, any child. A smart child, not such a smart child. And they got taken apart. You know, it was a joke. It was a joke. And so they asked me if I do it, and I figured, what the hell, we get a free hour on television. And we have Savannah Guthrie. She's always lovely, isn't she? But I figure, why not? What's the difference in tone between what they did to this guy that can't put two sentences together and what they do to me? But with me, it's our life. We know what we're doing, and we just go on and we do it. But they're doing him on ABC. And actually, I'd like to watch him because I want to see if he can make it through the program. And honestly, they'll be so soft. George Stephanopoulos, I did him a couple of weeks ago, was fine. His questions were unfair. They said that the audience is neutral. Turned it out that they only had never-Trumpers in there, but these are minor, little minor facts. Well, that happened with the other guy, too. It was supposed to be neutral. It turned out that they were all like big Democrats, right? Big Democrats. Because you know what? The fake news media is corrupt, okay? It's corrupt. And we've shown it so many times. So I'll see you later on NBC. I look forward to it. We're going to be doing it from Miami, where we're doing very well in Florida, too, by the way. We just got numbers back. Doing very well. And the senior citizens are liking us, I think, more and more every day. Every day they see what we're doing. Every single day, but we're going to be doing that from Florida, so you watch tonight, if you want to have a little entertainment. Tổng thống Trump đang có buổi nói chuyện ở hôm nay nói sớm ở North Carolina. Ông đang nhắc tới là chiều nay ông sẽ có một cái buổi gặp nói chuyện ở trên đài NBC. American flags. Theo cái cách mà sẽ gặp trả lời trực tiếp với lại người dân. You spend 1 year in jail. Do it. Hôm nay là lịch của ông sẽ rất là bận rộn. Chúng ta bắt đầu vào thuyết minh những cái lời ông đang nói hiện nay. See, that's where the politicians are weak. That's the politicians could do this. That's where they're weak, the politicians. And I think it lost 5-4 in the Supreme Court. Now we have a different Supreme Court. Hey, by the way, can you imagine? We're going to have number 3 in one term, which is a record. Ông nói là chúng ta sẽ có một cái người thứ ba đã đưa vào tòa án tối cao trong một nhiệm kỳ tổng thống mà đưa được tới 3 người. Without ever having to pick a Supreme Court, I have 3 in the first term. Their heads are exploding. Tôi đưa được tới người thứ ba thì họ tức điên lên. Những người ở đây họ cũng không thể tin nổi. Thấy bà Amy có tốt hay không? Bà Amy là cái người đang được đưa vào đề cử vào chức quan tòa tối cao đó. It's happening. Mọi người đang reo hò cái chữ là hãy đề cử cái ghế đó. He should not be allowed to do it. But then they have a quote from Justice Ginsburg talking about, I guess it was Obama, right? That, well, wait a minute, he's elected for 4 years, he's not elected for 3 years. That didn't help them, that didn't help their cause. Họ nói rằng tôi đừng có đề cử vào lúc này, nhưng mà tổng thống thì được bầu để làm việc 4 năm chứ không phải là làm việc 3 năm. And it's very exciting, and I'll tell you what, she's been flawless. She hasn't made a mistake. She's toying with those Democrat evil people. They're evil. The way they treated Justice Kavanaugh was one of the greatest disgraces. I've never seen anything like cách it. Mà And I've watched a lot of unfair things. Dân cử của đảng Dân chủ đối xử với lại các những người mà đề cử của ông Trump của tôi rất là tệ hại. False accusations and everything else, it's a disgrace. But they're not playing that card here. They're not playing that card. At least so far they're not. But we'll be watching very closely. But she's been spectacular. Chúng ta sẽ quan sát rất kỹ họ sẽ làm cái gì. Và cô ấy thì rất là giỏi.
những người mà đề cử bà ấy từ trường đại học, giáo sư của bà ấy trường đại học Notre Dame nói rằng đây là một cái học sinh thật là tuyệt vời của họ. Giờ đây họ đổi thừa bà là họ chụp mũ bà là người kỳ thị. Supporters are tearing down our statues is not going to deliver any civility. And by the way, we solve every problem. And these are những kẻ mà đã diệt tưởng chúng ta chẳng làm được cái điều gì tốt cả. Và nhớ lại đi, chúng ta đã làm được giải quyết được rất là nhiều vấn đề. No cash bail. They do things that nobody could even conceive of. And they're out of control. But you know what's going to bring it all together? Success. Because we were bringing it all together. Before the plague came in from China, chúng ta đang làm lại được rất là nhiều thứ. Trung Quốc đã đưa cái đại dịch vào đây. Nhưng mà trước khi nó tới đây đó, từ Trung Quốc đó. They pay his son a lot of money. What's he going to do? Say, hey, you know, you shouldn't do this? And that's true. That's like common sense. Look at the money they've taken out of China. I'll tell you what, he really is. He's a corrupt politician. Just remember it. And I'm going to say it more and more. And Facebook and all can try and shut us down. But you know what? Everybody knows it. You don't have a kid who mặc gets dù là thrown tất cả out of the những cái military. Has he got a trang như là job for a long Facebook hay là time? nhiều nơi His father bịt miệng chúng becomes ta the nhưng mọi vice người đều biết. president. And now this kid's going into every country, walking away with millions of dollars from every country with no talent, no skill, no expertise, and the press doesn't want to cover it because they're corrupt. Ông con của ông Joe Biden là ông Hunter Biden đã người là bị đuổi khỏi quân đội mà lại bây giờ đi làm rất là nhiều cho những công ty nước ngoài mà thu được tiền, mà báo chí lại không tường thuật những cái vấn đề như vậy. I haven't seen him, but he's a politician, and you're not supposed to live like you've made $20 million a year. So he's corrupt as hell, and everyone knows it. Ông Joe Biden là người mà lũng đoạn quá nhiều. Ông ấy sống giống như là một người đang làm được cái công việc 20 triệu một năm vậy đó. Mở cửa biên giới và sẽ thả rất là nhiều những tù nhân tội phạm. Ông ấy đã nói rất là nhiều lần là ông ấy sẽ cấm cái vấn đề khai thác dầu đá phiến. Rồi bây giờ đây thì khi mà được đề cử làm ứng cử viên tổng thống thì ông ấy đổi giọng nói rằng là ông ấy đồng ý với cái việc mà cho khai thác dầu đá phiến. 1 million fracking jobs almost immediately because you know what? Joe has no control over that party. Nhưng mà các vị sẽ mất những cái công việc về vấn đề khai thác dầu đá phiến đó, tại vì ông Joe Biden ông không có quản lý được cái đảng của ông ấy. And they're saying, you know, it's amazing. We had the best unemployment numbers we've ever had. We had 160 million people working. Think about it. 160 million. We were never even close. We were beating China at a level that they've never been beaten before. Chúng ta đã thắng tụi Trung Quốc với một cái độ mà chưa bao giờ có như vậy. Đã từng có những cái suy nghĩ rằng là Trung Quốc sẽ thắng Mỹ trong vòng 15-20 năm, tức là tới 2019 này là Trung Quốc sẽ thắng Mỹ. Nhưng mà thật ra thì họ chưa bao giờ tới gần được như vậy. Một cái điều ngược lại. Chúng ta sẽ cùng nhau xây dựng được cái đất nước này, tại vì mọi thứ đều đang tốt, từ những cộng đồng da đen, cộng đồng Mỹ Latin, cộng đồng Á Châu, vân vân, phụ nữ, những người mà còn là thậm chí là không có, từ những người tốt nghiệp trung học cho tới những người tốt nghiệp đại học, mọi người đều lại cùng với nhau. Và khi mà cái đại dịch này đi thì chúng ta sẽ có một cái năm thật là tuyệt vời. Chúng ta sẽ có một cái năm tốt đẹp hơn nữa đang sắp sửa tới. Hãy trông đợi cái quý 3 sắp sửa ra. Nếu mà dân chủ mà thắng thì quý vị sẽ mất đi cái quyền sở hữu súng, sử dụng súng, và sẽ tệ hại cho cái vùng
ngoại ô của chúng ta. The American dream it is. I let you have the American dream. I wiped out a regulation that will destroy the suburbs. You know that? Tôi đã dẹp rất là nhiều những cái quy chế, những cái lịch để mà những lịch đó có thể làm cho hỏng cái nền cái ngoại ô của chúng ta. Họ đã từng nói là phụ nữ không có bầu cho ông Trump, nhưng mà thực ra là phụ nữ vẫn thích, tại vì họ là mong muốn cái sự an toàn, mong muốn giữ cho nhà cửa của họ. Những người phụ nữ ở vùng ngoại ô. And then early on, before I realized it wasn't politically correct, sorry folks, haven't been doing this too long, I said the suburban housewife loves Trump, and they went. By the way, the women they loved it. Does anybody mind that term? Is that a bad term? Khi mà tôi sử dụng cái thuật ngữ, cái chữ là những người vợ ở ngoại ô đó, thì họ than phiền tôi. Mà mọi người đâu có than phiền đâu. Những cái báo chí thì họ chỉ trích tôi, nhưng mà mọi người đâu có than phiền. Anyway, so the suburban women should love Trump. Những người phụ nữ ngoại ô sẽ thích ông Trump. Last time, not nearly as bad. Remember, you had 9 states. I was going to lose all of them the day before, and they were just wrong a little bit. I won all of them. So, như họ đã từng dự đoán là 9 tiểu bang tôi sẽ thua, mà cuối cùng là tôi thắng là 9 tiểu bang đó. Donald Trump. That wasn't President Trump. That was Donald Trump. This evening will be over very shortly. Then we win Florida. We win North Carolina. Buổi chiều hôm đó chúng ta thắng Florida, rồi North Carolina, South Carolina và Georgia. We ran the coast. We just ran it one after another. Chúng ta thắng từ nơi này tới nơi khác. Remember, I had this little crazy chart on NBC, and that's when the people started crying that worked there. Đài NBC là cho thấy là mà những người họ ngồi họ khóc. And remember, it said 3%. I had a 3% chance, right? So it's a 3%. Họ dự đoán là tôi chỉ thắng được có 3% thôi. Remember, we were supposed to lose Utah. We only won by 22 points. You know, very accurate. But so we win Utah. So it goes 3%, 5%, 8%. Rồi tăng lên 5%, 8%, 12%, 21%, 21%. That number is getting bad up there. That little number. Thì những người mà họ không thích thì họ nói ô cái số này chết rồi, con số này. 21%, 25%. Rồi 25%. Then we won a place called North Carolina. Rồi chúng tôi thắng ở cái tiểu bang North Carolina. So it went from 25 to 32%. Rồi từ 25 tới 32% thắng. Một cái đêm thật là tuyệt vời cái đêm đó. Remember, you cannot win unless you win the great state of Ohio. I heard that for a year. Họ nói rằng là sẽ không thể thắng nếu mà không thắng được Ohio. Everyone said nobody wins it by 8. By the way, we're doing better there now than we did 4 years ago. Và bây giờ đây thì chúng ta còn tốt hơn là thời 4 năm trước nữa. Great Jim Jordan and all those guys. So we won by 8 points, and that was the beginning. They said, wait a minute, not only did he win, he won by a lot, but that was like the little signal as to what's happening. So then it goes to like 25, then 31, 35. Rồi tăng lên. Now we hit the 42. Tăng lên 35 rồi 42%. So now I have a 42 chance of winning, and I'm looking at all these other states, and I'm leading in most of them, right? We won. Trong khi đó tôi đã nhìn thấy là tôi đã thắng gần như tất cả các bang rồi. 34, 38. And now they're going, oh, what's going on here? Cái con số của tôi nó tăng lên dần. Họ chịu không được. John King at CNN. Nhớ cái ông John King của CNN không? But you know, wasn't so good that night. He was shaking. Tối hôm đó thì anh ấy run luôn. Okay, well, look, this is not looking good. This is not good. I don't know. And now he's a nervous mess, right? And he's going, what's going to happen? What's going to? Who's there? Heather? Oh, Hammer, Bill Hammer. Well, Bill Hammer's a good guy, right? Bill Hammer's a good guy. Oh, he said Hammer's better. Ông đang kể lại cái đêm đó mà CNN đã phản ứng như thế nào khi mà ông Trump đang thắng lên từ từ. So then we go from 42 to 48, 54, 60, tăng lên 54%, 60, 64%, 71%. 71% là Then 78, then you see all the people screaming and crying. Và trong khi 78% thì bắt đầu bọn họ bắt đầu khóc lóc tùm lum. Remember they had the earth that was shaped like the United States, and they had the podium on the state of Florida out there hanging out over. And I looked, I said, you know, I said to our great First Lady, I said, First Lady, that is the most beautiful looking thing I've ever seen, the way they had it. They spent a fortune.
But they knew something was wrong because they went to Grucci, right? And they were on the river at the convention center. And they had a big display of 4th of July, the whatever the hell it is, right? The fireworks. And they paid a lot of money. But now they had to pay $7 million. They owed $7 million to Grucci, and they were all set to do it, and then they decided to cancel. So I then called up kể lại luôn Grucci. cả I là said, phía đối listen, thủ it's way far away from my đã location, thiết kế but I'll sẵn give you những a cái million dàn pháo hoa dollars. nhưng mà cuối cùng là phải I hủy tried đi. to buy their fireworks. I figured I'd give New York Xong rồi tôi tìm cách là mua lại cái But I'll never pháo hoa forget đó. that beautiful, and it looks so beautiful. 5 o'clock, it's beautiful. They're all looking like, oh, they're gonna have a big evening. And by 8 o'clock in the evening, you watch these people. Remember the woman screaming, you know, the one. Có nhớ cái lần đó hay không? Khi mà 5 giờ thì họ là thiết kế sẵn những cái bữa sẵn để mà có thể tối mà ăn mừng một cách tốt đẹp, nhưng mà tới 8 giờ tối thì lúc đó họ bắt đầu khóc rồi. And they talked about the glass ceiling, right? The woman breaking the glass ceiling. And it didn't work out that way. The glass ceiling. Họ nói tới cái chuyện mà một người phụ nữ tổng thống nếu mà làm tổng thống là coi như là đập vỡ cái gọi là cái bức cái nóc nhà cản trở, nhưng mà cuối cùng cái chuyện đó không xảy ra. You know who else it won't be? It won't be Kamala. Và nếu mà có một người phụ nữ đầu tiên thì chắc chắn là không phải là bà Kamala. It won't be Kamala, but we worry about her. I'm very concerned about her because, as you probably just heard, just before I walked out, two of the people that travel with her. Giờ đây thì tôi cũng lo lắng cho bà ấy, tại vì cũng mới nghe đó, hai người ở trong cái cuộc tranh cử của bà ấy đã bị âm tính rồi. So we extend our best wishes. Chúng ta gửi những cái lời mà chúc tốt đẹp nhất cho bà ấy. Chúng tôi gửi những cái lời chúc tốt đẹp nhất cho bà ấy. That's okay. So let's see what happens. I mean, it's a tricky thing. It's dust. It's a little tricky thing. Masks, no masks, everything. You can do all you want, but you know, you still need bây giờ thì đeo from the boss. Đeo khẩu trang hay không đeo khẩu trang thì tùy mọi người. Nhưng mà mọi người nhớ nhé, phải cần cái sự giúp đỡ từ ông chủ ở tuốt ở trên kia kìa, tức là ông chỉ lên trời đó. Yeah, we need help. It's all right to say it. Now they'll criticize me for that. How dare he say that? Họ sẽ chỉ trích tôi là tại sao mà ông dám nói như vậy. Tôi cứ nói như vậy đó. Tôi cứ nói vậy. Somebody said to me the other day, "You're the most famous person in the world by far." I said, "No, I'm not." Có người nói với tôi rằng là tôi là người nổi tiếng nhất thế giới hiện nay. Tôi nói không. Tôi không phải là người nổi tiếng nhất mà là Chúa Giêsu mới là người nổi tiếng nhất. I'm not taking any chances. I'm not going to have an argument. Hey, tôi không có muốn I'm not having any arguments. Tôi không có muốn cãi về cái chuyện đó đâu nha. Ông Chúa Giêsu mới là người nổi tiếng nhất. And let me look up and I'll say, and it's not even close. Để tôi nhìn lên trời và nói đó, tôi không có gần một tí nào tới ông ấy. Amy Coney Barrett to the United States Supreme Court. Chúng ta sẽ có bà Amy, bà Amy sẽ vào tòa thượng thẩm tối cao để bảo vệ cho hiến pháp của chúng ta. When I ran, you know, people knew who I was and all, but they didn't know too much about my politics and they figured maybe I'm liberal. Khi mà tôi tranh cử thì mọi người cũng không biết nhiều về cái chủ trương của tôi. Cho nên là người ta không biết cái chủ trương của tôi là thế nào. But he's got to give a list of 10, 12, 15, 20, 25 that he will only pick from because people have to be able to see. Ông Joe Biden phải đưa ra một cái danh sách của các vị ứng cử viên quan tòa mà ông muốn đưa ra. Tại vì từ đó mọi người sẽ nhìn thấy được cái xu hướng là như thế nào. Xu hướng của ông ấy sẽ như thế nào qua cái việc mà lựa chọn quan tòa. He said, no, I'm not going to say it. I'll tell him after the election. Oh, that's great. That's wonderful. Ông ấy nói rằng ông không muốn nói, ông sẽ nói sau khi mà cuộc bầu cử xảy ra. But he's also got to say who, from what group will he pick? Give the names, because you have to know that. Ông ấy cần phải nói những cái nhóm nào mà ông ấy lựa ra, tại vì người dân phải biết như vậy. I don't know if it's true, but a lot of people say because I came up and I was having a lot of, when I first went, I had a lot of bite back, where people were saying, well, wait a minute, who's he going to pick as a Supreme Court judge?
And I said to my people, who are some really great people, I said, give me the top 25, it was 20 and then ultimately expanded to 25 judges, lawyers, group of people. Give me the top 25 judges, etc. Ông đang kể lại cách mà ông lựa chọn những quan tòa mà ông đề cử đó. The best, the most brilliant. Ông lựa những cái quan tòa, 25 quan tòa có tiêu chuẩn tốt nhất. But these are the most respected people. Những người có cái sự kính trọng. The Constitution. Những người có sự bảo vệ hiến pháp. Which Biden's people won't believe in. You'll see some real beauties if they put in the truth, right? That's why they don't want to do that, because you couldn't win an election if you had to do that. So I said, give me the top 25. And then I went out and I played a little bit cute. I said, all right, I will pick somebody like these people. Và tôi kêu những người phụ tá đưa cho tôi 25 người, từ đó tôi lựa ra. One of these people, two of these people, and that's what I did. I said, all right, I'll do that. And they say that was 20 or 25 points in terms of the percentages of what I got was a big thing on the United States Supreme Court. Well, I've done it again. I've now taken my original list, and we had two great people put, as you know, Justice Kavanaugh, Justice Gorsuch. Tôi đã lựa được qua 25 người đó, tôi lựa được hai ông quan tòa trước là ông Justice Kavanaugh với lại hai người trước rồi đó. They're fantastic, intellects, fantastic people. Họ là những người rất là thông thái. And it's going to be unbelievable. Another week, they'll be voting. The full Senate will be voting. And I don't know what can stop it, because she's so good. It's a freight train, okay? But the fact is, so we'll have three. But you know what Joe Biden has to take? Chúng ta sẽ có 3 quan tòa. If he has, because the next president, whoever it may be, better be yes. Because if it's not, honestly, you will not have the same country. Nếu mà có một cái tổng thống khác thì quý vị sẽ không có một cái đất nước như chúng ta có ở đây. 1, 2, 3, and even 4 picks. Very unusual. I was very unusual at 3. It's a record. But you know what? For a term. But you know what? The next could have, just by statistically, 1, 2, 3, or 4. So your whole court, as good as we're doing now, and if I didn't do this, you wouldn't even have a Second Amendment. You wouldn't have a Second Amendment. Thôi mà không đưa những cái những người như vậy thì quý vị sẽ không còn cái quyền sở hữu vũ khí nữa. Khi mà chúng ta đưa những quan tòa này vào thì họ còn trẻ và họ sẽ phục vụ trong một thời gian rất dài. Not only talk about not packing the court, because anybody wants to pack the court shouldn't win. And Justice Ginsburg said that. She said, no, the 9, we're friendly, we get together, we're for the country. She said, she made the greatest case for 9. Once you get a big group of people, then you're into the Senate, you're into the House. We've already got that, right? And this is a great institution, maybe our greatest institution, and we can't let some radical group of people destroy it. Con số 9 người trong quan tòa trong bồi thẩm tòa tối cao đó là một con số tuyệt vời. And the voters have to know who those people are. And he can't get away with, I'll tell you after the election. Ông Joe Biden phải đưa ra cái danh sách lựa chọn của ông ấy mà người dân cần phải biết. That's much more interesting than going off a teleprompter when you think about it. Tôi thấy là nói chuyện mà không cần phải đọc chữ thì nó hay hơn là đứng đọc chữ. Would be a catastrophe for North Carolina seniors, and you know that better than cái chính sách của ông Joe Biden sẽ là một cái tai họa cho North Carolina, những người cao niên. But he tried to cut your Social Security. Mọi người không biết nhưng mà ông ấy đang cố gắng cắt những cái ngân sách về xã hội. Ông ấy có một cái kế hoạch rất là to lớn để mà dành cho những cái người di dân bất hợp pháp được thụ hưởng cái bảo hiểm xã hội và cũng như là bảo hiểm y tế. Đã từng có cái câu hỏi của người ta đặt ra khi mà các ứng cử viên của Dân Chủ là ai là cái người ủng hộ cái việc đó, ủng hộ cái việc mà
cho phép nhận những người mà bất hợp pháp vào đây đó, thì ông Joe Biden đã đưa tay lên một cách gọi là ngần ngừ như vậy đó. Ông đang diễn tả cách mà ngần ngừ của ông Joe Biden đưa tay lên. I said, isn't that nice? And you know what? We all have a heart. But what that does is it brings millions of people into our Chúng ta country. đều có một cái tấm lòng tốt cả, nhưng mà làm sao mà có thể mang cả nhiều triệu người vào cái đất nước này để mà thụ hưởng cái bảo hiểm y tế? Chúng ta sẽ không để chuyện đó xảy ra. Họ sẽ hủy cái hệ thống y tế cũng như hệ thống And under my leadership, we're developing the vaccines and therapies and all of those things. And you vote for me, prosperity is happening already. It's happening so fast, nobody can believe it. Bầu cho tôi thì sẽ có cái sự thịnh vượng cho đất nước mà nó đã thịnh vượng rồi. And we went down less than any other country. Think of that. Normal life, that's what we want. We want normal. I don't want to talk. We want normal. We want to get back to where we were 9 months ago, 8 months ago. Chúng ta sẽ bình thường hóa trở lại cái tình trạng này. Bây giờ chúng ta nói về cái việc chỉ cần bình thường hóa lại cái trường hợp này, cái tình trạng này. You look at the stands, we have a person and then 20 empty seats. No, that's not it. And we'll be back. We're going to be back very soon. Next year, sẽ trở lại will be maybe the greatest economic year, one of the greatest economic years, but maybe the greatest economic year. I think better than last year. Last year was your best. I think we're going to do better. Tốt hơn là cả cái năm trước nữa. Năm trước đã là một năm tốt rồi, nhưng mà năm tới sẽ một năm tốt hơn nữa về kinh tế. But it's between a Trump recovery and a Biden depression, because if they get in, they're going to raise your taxes. Ông bầu cử lần này là lựa chọn giữa cái việc phát triển của ông Trump hoặc là cái việc suy thoái của ông Biden. Tại vì khi họ vào họ sẽ tăng thuế. A number that no president has ever even come close to, whether they were 4, 8 or in one case more than that. They're going to let all those regulations come back in. Họ sẽ làm cho tất cả những cái thủ tục, những cái khó khăn quay trở lại. Because you couldn't even farm your land, you had so many regulations. Từ đó là có rất là nhiều những cái vấn đề khó khăn, ngay cả cái chuyện mà trồng cũng không được trồng trọt ở những cái nơi của quý vị. And annihilate North Carolina's economy with draconian, unscientific lockdowns. He'll keep you locked down. Họ sẽ tiếp tục đóng cửa các nền kinh tế chúng ta vì đại dịch một cách không khoa học, phản khoa học. Biden's plan will crush America. My plan is already crushing the virus. Kế hoạch của ông Biden là hủy hoại Hoa Kỳ, còn kế hoạch của tôi là hủy hoại cái virus. Damn it. He must have lost his job. He must have been a nice guy. I'm sure he lost his job. This week, even the failing New York Times, the poor writer, I read this and I said, this guy trong tuần này ngay cả cái tờ báo cái tờ báo New York Times tệ hại đó. The New York Times said that we had this is the quote. Experts are saying, quote, with genuine confidence that the pandemic in the United States will be over far sooner than anybody ever expected. Chính tờ báo New York Times tệ hại đó họ cũng phải nói rằng là theo các chuyên gia thì cái đại dịch ở nước Mỹ sẽ qua đi một cách nhanh chóng hơn tất cả những người ta suy nghĩ. Họ không có hạnh phúc để mà nói như vậy đâu. Họ không có vui lắm đâu. Chúng ta đã làm rất là nhiều những cách mà chữa trị. Và chúng ta đã giảm cái chỉ số tử vong xuống 85%. And I'm working to make the antibody treatment that I received available to anybody that wants it, that has a problem, đang thúc đẩy cái chuyện mà cái kháng thể mà tôi được thụ hưởng vừa rồi đó là cho mọi người đều được cái đó và được một cách miễn phí. Tại vì đâu phải là cái lỗi của họ khi mà bị dính cái virus này đâu. Bây giờ tôi giống như là tôi cảm thấy giống như là Superman vậy đó, siêu nhân. Tôi đang có mặt ở đây. I actually looked at the doctor. He's here with us now. Great doctors. We had so many doctors. I never saw so many doctors. Tôi đã được gặp rất là nhiều những bác sĩ, chưa bao giờ gặp nhiều bác sĩ tốt như vậy.
They weren't thrilled, but I looked at them and said, I don't know what the hell you gave me, but I want some more of it. Tôi nói với họ rằng là tôi chả biết là quý vị cho tôi cái gì mà tôi muốn có thêm nữa. Tôi muốn được chích thêm. Tôi muốn tất cả mọi người đều có cái đó. Được FDA chuẩn thuận để có cái đó cho tất cả mọi người. Nhưng mà trong nhiều trường hợp thì đa số là có quý vị sẽ không cần, nhưng mà trong cái trường hợp cần là tôi muốn mọi người đều được có cái điều đó. Great companies. I told you before, Eli Lilly, etc. Through Operation Warp Speed, we will have 100 million vaccine doses before the end of this year. Chúng ta sẽ có cái chiến dịch để mà đưa có cái trên 100 triệu cái liều vaccine trước cuối năm. And it's going to end. But we're going to help the end, and we're going to make it a lot faster with the vaccine and with the therapeutics. Chúng ta sẽ làm cho cái đại dịch nó chấm dứt sớm hơn nữa với lại vaccine và những cách chữa trị. Friends of ours, Congressman David Rouser. Where is he, David? Bạn chúng ta ông Here's a warrior. How we doing, dân biểu David? We're doing okay in the state? David Rouser. Good. Do you have any competition in the race? Any competition or not much? I love that. I like when they say not much, sir. But if they have, I'm always there to help, right? I'm there to help. Thank you, David. Great job. Cảm ơn David. Tôi luôn luôn sẽ tới đây để We have a candidate for North Carolina Superintendent of Public Instruction, Catherine Truitt. Catherine Truitt, một ứng cử viên của Đảng Cộng hòa nữa. Trong một cái chức vụ ở trong tiểu bang. Chairwoman of the Republican National Committee, Ronna McDaniel. Ronna McDaniel là cái người chủ tịch của Đảng Cộng hòa toàn quốc. Now Ronna's great. Where is Ronna? Right here. Thank you, Ronna. She's great. She did a great job. She ran Michigan for us 4 years ago. She did so well. And many decades since the Republican won Michigan, we won Michigan. I said, I want that person, the RNC, I want that person running the RNC. She's great. So Ronna, thank you very much. She just một lần nữa là khi ông đi vận động như thế này là đồng thời cũng vận động luôn cho những người mà thuộc về cái khối mà ủng hộ ông. 99% plus. And now with what you can do, you know, one thing I do say, get there early, get to the hospital early. Get there early. They can do things, lots of things, but don't get there late. Get there early. Tôi nói rằng là tôi khuyên mọi người nên đi nhà thương sớm thì mới tốt, đừng đi nhà thương trễ. Michael Watley. Thank you, Michael. Great job. How we doing? Doing all right? Looking like a good win, right? And are the chúng ta đang làm tốt hay không thưa ông? Có vẻ là chúng ta đang chiến thắng phải không? Bigger than you anticipated? He's saying the right things. Thank you, man. Now I hear it was broadcast today. The numbers are crazy. You know what it's called? And this is what we're going to have. We're going to have a red wave. Chúng ta sẽ có một cái làn sóng đỏ. Đó là cái cách mà người ta đang nói bây giờ đó. They don't want to send in the ballots and have the ballots thrown away into a dumpster. Who are you for, Trump? Get rid of that one. Get rid. This is the craziest thing. Có nhiều người trên cái màn đều là gửi tờ phiếu ra rồi thấy nếu mà bầu cho ông Trump thì vứt đi. And let them put in their deal. And we're checking every one of them. We're watching very closely. Chúng ta sẽ kiểm tra, chúng ta sẽ quan sát rất là kỹ từng cái động tác của họ. All this stuff that's going on. Not a day goes by when you don't read about what crooked things are happening, but the red wave will crush it. Cái làn sóng đỏ sẽ áp đảo. November 3rd and previous to that, you know, the open voting. Vào ngày 3 tháng 11 và những ngày trước đó nữa, tại vì có bầu sớm nữa. And you're seeing that, aren't you, huh? You're saying that. That's great, Michael. That's great. It's going to be a lot of fun. Sẽ có rất là nhiều cái thú vị đấy. Rất là vui đó. We got a good shot. No, we're doing great in Pennsylvania. Chúng ta đang làm tốt ở Pennsylvania. Doing great in Arizona. Ở Arizona. I heard some very good numbers just now in Nevada. Và những con số rất tốt ở Nevada. Chúng ta làm tốt ở tất cả nhiều nơi khác nữa. But you know, ultimately, money doesn't get you there, because I spent 25% of what crooked Hillary spent. Tiền bạc hiện nay thì thực ra tiền bạc không họ đã có rất là nhiều tiền, nhưng mà tiền bạc không sẽ đưa không đưa tới thành công. Nên nhớ là tôi chỉ có trả 25% so với lại bà Hillary Clinton mà tôi thắng đó. Right, Michael? Under my administration, we built the greatest economy in the history of the world.
Dưới cái sự lãnh đạo của tôi thì chúng ta đã làm một cái nền kinh tế tuyệt vời nhất, và bây giờ chúng ta đang lại tiếp. More than 5 times the gains in all 8 years under the last administration. Thu nhập của gia đình là mọi người là 5 lần cao hơn so với lại cái thời 8 năm trước của ông Obama, tăng lên 6.000 mỗi người, mỗi gia đình. African American income grew 9 times more than it did under Biden and Obama, 9 times. Cộng đồng người Mỹ gốc Phi Châu thì cũng tăng lên. Hispanic American unemployment, Asian American unemployment, những cái chỉ số thất nghiệp ở trong các cộng đồng da đen, cộng đồng Latin và cộng đồng người Á Châu đã giảm một cách kỷ lục. We lifted 6.6 million Americans out of poverty. Và đưa ra gọi là 6.6 triệu người Hoa Kỳ ra khỏi cái độ nghèo khó. Chúng ta đã tạo ra rất nhiều công ăn việc làm. Chúng ta đã cắt cái việc thất nghiệp, mất việc trong thời gian qua đi một nửa. And 7.8%, it's pretty incredible when you think about it. And we'll get that way down, and it's going down fast. Under Biden, well, yeah, just watch this. Under Biden, it took 30 months to recover. More than half of the jobs lost in their crisis. It wasn't a crisis. Ở cái thời của ông Biden thì mất 30 tháng để mới có thể tạo lại những cái công việc. So they had 30 months, and they had the weakest recovery in the history of our country, và họ phục hồi lại một cách rất là yếu ớt trong lịch sử. Họ phục hồi một cách yếu nhất trong lịch sử. Rồi bây giờ ông đấy muốn dạy chúng ta phải làm cái gì? 47 năm ông chả làm được cái gì cả. Trong 2 tháng trời, ông ấy nói là trong 2 tháng trời ông ấy chỉ trích tôi là bị kỳ thị khi mà tôi cấm từ phía bên Trung Quốc vào đây. Not 23%, 23 times. And these numbers come from the great Larry Kudlow, who's a good man, by the way. We've spent the last 4 years reversing the damage Joe Biden inflicted over us for 47 years. Chúng ta đã để ra 4 năm qua để mà làm phục hồi lại những cái điều tệ hại của ông Biden trong vòng 40 năm qua. Ông ấy đã là ủng hộ cho cái NAFTA là một cái TPP tệ hại. Cái TPP đó là sẽ hủy hoại các cái nhà máy của chúng ta ở nước Mỹ. Ông ấy đã tạo điều kiện cho Trung Quốc tiến vào cái Hiệp hội Thương mại Thế giới WTO và khiến cho Trung Quốc phát triển một cách nhanh chóng. Ông ấy không nên là xin xỏ lá phiếu của quý vị, mà hãy xin xỏ cái sự xin lỗi của quý vị. For decades, our politicians spent trillions of dollars rebuilding foreign nations, fighting foreign wars and defending foreign wars. Trong bao nhiêu năm qua họ đã bỏ ra bao nhiêu ngàn tỷ để mà giúp đỡ cho xây dựng các nước khác và tạo ra những cuộc chiến tranh ở các nước ngoài. Trong khi chúng ta thì chúng ta bảo vệ đất nước, xây dựng đất nước ở đây và mang những người chiến binh chúng ta trở lại nước Mỹ, chấm dứt các cuộc chiến tranh. Đó là lý do mà tại sao tôi tranh cử. Nếu mà Obama và Biden làm được công việc tốt thì tôi chả bao giờ phải tranh cử cả. Tôi tranh cử lần trước là vì họ đã làm một cách rất tệ hại. Hãy nhìn những cái nơi mà tệ hại xảy ra trên đất nước chúng ta, Oakland, Baltimore, vân vân. Nếu mà họ làm tốt thì tôi đã chẳng phải ra tranh cử, tôi đã có một cái cuộc đời sống tốt đẹp trước đây rồi.
North Carolina. How many? What number is it? Don't be embarrassed. 60? 60. They have a group of 12 women, and I see them a lot. And I say North Carolina. Cảm ơn bạn Nga Nguyễn cuộc sống Mỹ. So 60, that's a lot, but that's only about 20%. So you have a long way to. I'm sure their Nga husbands Nguyễn are cuộc sống Mỹ thrilled. vừa mới tặng $5 cho chương trình. Cảm ơn bạn. Well, at least here you're close, right? Ông đang nói tới một cái nhóm And người you don't mind, right? phụ nữ 60 người. We like him. We like him. Dường như là 60 người đó là Great women. Thank you very much. That's really nice. tới để ủng hộ ông. Không biết là có phải là người từ To save our auto industry, I một withdrew cái from đảng Dân the Chủ Uruguay hay last không? administration's Trans-Pacific Partnership. I ended the NAFTA nightmare and signed the brand new USMCA, which is tôi just đã now xóa cái kicking TPP, in, cái and it's turned NAFTA out và to be incredible mở for ra một cái our cái farmers, hiệp định our mới là manufacturers. USMCA với Everyone said it Canada và couldn't be Mexico done. thật There's là no tốt way you đẹp could cho end cái NAFTA. I những ended người it. It was nông one of dân the cũng như là worst người công nhân của trade chúng ta. deals ever made. I took the toughest ever action to confront China's rampant Tôi đã theft cứng of rắn American đối diện với lại jobs. Trung Quốc. We've achieved energy independence. Chúng ta And we've done đạt it được while cái protecting độc our lập pristine về environment. You know, we have the năng lượng. best environmental numbers we've ever had, meaning I guess over 50 years, because before that. và chúng ta đã bảo vệ môi trường cách rất tốt với right? những con số có thấy We được. have the best environmental numbers, ozone numbers, so many other numbers. Những con số về môi trường chúng ta đều tốt cả ozone. Russia, India, Trong khi all đó, these countries, they're spewing stuff into trong the khi đó air. thì I keep Trung telling Quốc, my people, Nga Xô rồi I say, you know, I love clean air. Ấn Độ thì họ vẫn Russia and China, you look at them now. làm ô nhiễm không khí với những cái sự xây dựng của họ. Many others are spewing it in. What do you suggest? Well, we don't think you should sell straws anymore. Oh, great. Okay. Họ làm ô nhiễm môi trường. You ever hear that? The straw, right? And I say, okay, the straw's good. That's a little straw. That's okay. What about the plastic plate? What about the carton? What about the glass that's out of plastic? Well, we'll get to that later. These people are crazy. Những người này họ rất là điên khùng, họ nói tới những cái chuyện gọi là những cái cấm đoán này nọ và những cái vấn đề này. South Carolina and North Carolina, so you don't have to worry about any oil spills in your beautiful land. You don't have to worry. Look how happy she Với những cái luật của tôi đó, mọi người không lo cái vấn đề mà dầu hỏa sẽ bị rò rỉ vào cái vùng đất của quý vị nữa. You know, we've never had energy like we do. We're number one in the world now by far. And totally energy independent. Chúng ta hoàn toàn là độc lập về năng lượng hiện nay. In 2017, I proudly signed a historic executive order making it official, government policy to buy American. Năm 2017 tôi đã ra một cái xác luật là mua ở đất nước Mỹ và sản xuất ở đất nước Mỹ. Và tạo công an việc làm ở đất nước Mỹ. Ông Joe Biden gần đây ông mới bắt đầu nói những câu đó, trong khi đó tôi đã nói cách đây 15 năm rồi. Replace part of its American workforce with foreign workers. I told the board chairman, you're fired. Out, you're fired, chairman. You know what he was making? This had nothing to do with me. He was making $8 million a year. He's the highest paid government official, semi-government. It's like a private, semi-private deal. $8 million a year. And I said, you're fired. Ông đang nói ông sa thải một người làm 8 triệu một năm. Mississippi. They're all back, and they were great. They were great. So we do our little things, right? We did that one, and it was great. My opponent's immigration plan is the most kế hoạch di dân của đối thủ của tôi là một cái kế hoạch cực đoan nhất trong lịch sử, sẽ xóa tất cả những cái biên giới chúng ta và sẽ ra cái luật mà gọi là bắt rồi thả những cái kẻ mà đi vào đây đó, trong đó có cả những kẻ mà là giết người, hãm hiếp. Cái bắt họ xong rồi ghi cái tên của họ xong rồi thả vào trong đất nước của chúng ta. Tôi đã chấm dứt cái chuyện đó. Và đây thì giờ đây chúng ta bắt họ nhưng mà chúng ta thả qua cái đất nước của họ chứ không phải là thả vào đất nước chúng ta. Sao mà có rất nhiều người bên kia đã phải đứng kìa, xin lỗi nha.
Making every community into a sanctuary city. This is their goal. Cái mục đích của họ là sẽ làm tất cả những cái thành phố ở nước Mỹ là những cái thành phố mà gọi là dung dưỡng cho tội phạm, dung dưỡng cho di dân bất hợp pháp. He lost twice, greatest loser of all time. He lost the first time, and he took it. Then he lost the second time. Elizabeth Warren should have dropped out. I'd be running against him. That would be okay. I don't care. There'd be more energy, smaller base, more energy. But it happened twice to Bernie. But I would really be watching and very careful because it would be the total nullification of U.S. borders. They don't want borders. They want to have this country. And what would happen would be our country would be overwhelmed with illegal immigration coming in. Your jobs, dỡ bỏ tất cả những cái hàng rào biên giới, và như vậy thì là đất nước sẽ tràn ngập với lại di dân bất hợp pháp và công việc cũng như là mất việc cũng như là War will be completed very soon. Giờ chúng ta đã dựng được cái bức tường với 400 dặm và sẽ chấm dứt phải được hoàn thành sớm. So we've got rid of thousands of MS-13. We delivered them back out of our country. Chúng ta đã trục xuất được hàng trăm ngàn, hàng ngàn những kẻ tội phạm, trong đó có MS-13. Which means your healthcare is gone, the middle class is gone, and your safety is gone. It's very simple. Nếu mà bầu cho họ thì là coi như là cái sự an toàn, có sự những cái bảo vệ của quý vị sẽ bị mất đi. You know what it is? They all agreed to a thing. We call it the manifesto. My idea. It's called the manifesto. He's pledged to eliminate our requirement that newcomers to our society be financially self. Ông ấy muốn xóa đi cái đòi hỏi là những người nào mà muốn tới vào đất nước này phải tự chủ được về mặt tài chính. Unlimited welfare. He wants to. For anybody anywhere in the world that comes into our Ông ấy muốn cung cấp một cái sự tài chính cho tất cả những người nào trên thế giới vào đây. Tiền đâu ra? Tới đây thì chúng ta đã làm được 407 cái dặm của bức tường biên giới rồi. Mỗi tuần chúng ta thêm 10 dặm. Defense spending in North Carolina has soared to more than $1 billion a year, many times what it was. And by the way, all made in the USA. We have the greatest machinery ever made by any nation in history. Russia, China. Tất cả những cái sự đầu tư của chúng ta vào quân đội sản xuất thì được làm ở Mỹ. Và coi như là chúng ta có những cái loại mà vũ khí mà Trung Quốc cũng như là Nga sẽ là rất là ganh tị. Và khi tôi nói như vậy thì cái bọn báo chí nó bảo tôi là nói ra thông tin bí mật. Chúng ta có những cái loại vũ khí rất là mạnh mà như hy vọng với Thượng Đế là chúng ta sẽ không phải xài nó. Họ nói rằng là khi mà tôi lên nhận chức thì là sẽ có rất là nhiều những cuộc chiến tranh. Đâu, cuộc chiến tranh nào đâu? Bây giờ tôi làm được, tôi có chơi được với mọi người, kể cả ông Bắc Hàn nữa. Chúng ta chơi với họ nhưng mà qua cái sự sức mạnh của chúng ta chứ không phải là qua cái sự yếu hèn của chúng ta. Chúng ta đã mở ra một cái mảng quân đội mới, đó là lực lượng không gian. Tôi là một trong những người mà làm được nhiều hơn là hứa. Đó là cái lực lượng không gian cho quân đội. Tôi đã nhìn thấy Nga và Trung Quốc phát triển như vậy, cho nên chúng ta không thể nào mà đi sau họ được. Và chúng ta đã thông qua được trong 75 năm qua, lần đầu tiên chúng ta mở ra một cái lực lượng không gian. Ta đã thông qua được cái luật lựa chọn cho quyền lựa chọn cho cựu chiến binh. Ta đã dẹp được 100% những cái vùng chiếm đóng của tụi ISIS.
và giết được những tên lãnh đạo của ISIS. Và triệt tiêu được cái tên khủng bố hàng đầu, cái tên đã giết rất là nhiều người Mỹ và và lính Mỹ, đó là ông Qasem Soleimani. Tôi đã chấm dứt được cái hiệp định hạt nhân tệ hại với lại Iran, cái hiệp định mà chúng ta phải cho công 150 tỷ, trong đó có 1.8 tỷ tiền mặt bỏ vào cái máy bay trở qua cho họ. Giờ đây thì Iran đang rất là khó khăn, cực khổ với lại cái lệnh cấm vận của chúng ta, và họ đang rất là sẵn sàng để mà thương lượng với tôi. Nhưng mà tôi nói hãy đợi cho tới khi mà sau cái cuộc tranh cử đi. Còn nếu mà ông Joe thì sẽ không có làm được những cái hiệp ước tốt đâu. Tôi đã giữ cái lời hứa là đưa chuyển cái tòa đại sứ Mỹ qua Jerusalem và xác nhận cái quyền sở hữu của Do Thái. And we got it built, Mr. Congressman, right? We got it built too. They wanted $2 billion to build it. I said, maybe we could do cheaper. I said to my people, I said, you know the story. Và chúng ta sẽ làm một cái tòa đại sứ Mỹ ở bên Do Thái. Sẽ xây cái tòa đại sứ Mỹ. Well, let's renovate the existing building. Is it big enough? Oh, it's too big, actually. Họ nói là tốn 2 tỷ đô la. Location much better than the one we were going to buy in Jerusalem. I said, I come back with a price. David Friedman, who's one of the most successful lawyers, now he's the ambassador to Israel. So he calls me up 2 days later. He says, "Sir, I think we can do it for $350,000." Và sau này tôi đưa cái giá nó ra là 350.000 đô. Xây được. Tại sao lại có cái sự mà khác nhau giữa 2 tỷ với lại 350.000 vậy? Nó khác nhau cái gì? Ông ấy cho biết rằng là cái chỗ sẽ tốt hơn và cái tòa nhà sẽ tốt hơn. Và chúng ta đã tăng nó lên thành 500.000, chứ rẻ quá cũng không được. Tăng thành 500.000. Jerusalem became the capital of Israel. We got the building built. This thing would have taken 10 years, 20 years. Would have cost $5 billion. It would have been ridiculous. I also recognized Israeli sovereignty over the Golan Heights. Tôi cũng đã xác nhận cái chủ quyền của Do Thái đối với lại Golan Heights, những chuyện mà đã không được làm trong 52 năm. Tôi đã làm trong 47 tháng, còn nhiều hơn là ông Sleepy Joe làm trong 47 năm. Giờ đây thì ông ấy đẩy ra những cái gọi là những cái kế hoạch rất là cực tả để mà hủy hoại những cái Social Security cũng như là những cái quyền của những người mà có bệnh nền. Ông Biden thề là sẽ xóa đi cái lệnh cấm vận của chúng ta từ những nước khủng bố tới đây. Ông ấy muốn mở ra cho tới tăng lên 700% những cái sự di dân từ nước ngoài vào. Ông ấy sẽ cấm những cái lựa chọn của trường học. Trong cái nhiệm kỳ thứ hai của tôi, chúng tôi sẽ cung cấp cái quyền lựa chọn cho trường học. Bầu cho Cộng hòa tức là bầu cho cái sự an toàn cho công việc và cũng như trường học. Để kết luận thì tôi cho biết là một cái ngày này là thật tuyệt vời, một cái nơi thật tuyệt vời. My granddaughter, you know what happened, right? You know the name of my granddaughter? Có biết tên của cháu ngoại tôi là gì không? Cháu ngoại của tôi tên là Carolina. Am I allowed to say that to South Carolina because I love them too? Can I maybe do? Tôi cũng có thể nói cái điều đó với lại South Carolina nữa, tức là đây là đang đứng ở North Carolina thì over the next 4 years we'll make America into the manufacturing superpower of the world.
Trong 4 năm nữa chúng ta sẽ làm cho nước Mỹ mạnh lại về mặt sản xuất, cũng như là không có còn lệ thuộc vào Trung Quốc nữa. Sẽ thuê thêm cảnh sát và sẽ chấm dứt những cái ta sẽ giữ cái quyền sở hữu và sử dụng súng. We will strike down terrorists who threaten our citizens, and we will keep America out of endless, ridiculous, foolish, sẽ giữ cho cái đất nước Mỹ đứng khỏi, không có tham gia vào những cái cuộc chiến tranh một cách ngu xuẩn ở thế giới. Chúng ta sẽ bảo đảm có sự hòa bình thông qua cái sức mạnh của chúng ta. Sẽ chấm dứt những cái sẽ bắt buộc có cái sự minh bạch ở trong vấn đề hóa đơn cái tiền chữa bệnh. Sẽ tiếp tục giảm giá thuốc. Sẽ bảo đảm cho an sinh xã hội cũng như là quỹ bảo hiểm y tế. Bảo vệ cho những người có bệnh nền. Sẽ đưa một người phụ nữ lên trên mặt trăng và đưa phi hành gia chúng ta lên trên sao hỏa. Giờ đây thì NASA đã trở thành một cái trung tâm vũ trụ hàng đầu thế giới trở lại rồi. Sẽ chấm dứt cái chuyện mà giáo dục cực tả cho sinh viên chúng ta và giáo dục cho họ được biết cái lòng yêu nước đối ở trong trường học. Sẽ dạy cho trẻ con chúng ta sẽ tôn trọng lịch sử và luôn luôn tôn trọng cái lá cờ tuyệt vời của Hoa Kỳ. Chúng ta sẽ sống dưới cái chủ trương là tin vào Thượng Đế. Và sẽ không thay đổi. Họ đã từng bên phía đảng Dân Chủ họ đã từng lấy cái chữ tin tưởng vào Thượng Đế ra khỏi cái lời thề hứa. Trong nhiều năm chúng ta đã có những cái tổng thống chỉ biết xin lỗi nước ngoài. Giờ đây chúng ta có một cái tổng thống hoàn toàn đứng lên để mà bảo vệ cho những người nhân dân của North Carolina. Đây là một cái cuộc bầu cử quan trọng nhất trong cuộc đời chúng ta. Hãy kêu gọi những bạn bè, gia đình, hàng xóm và đi ra để mà bầu cử. Cái làn sóng đỏ đang tới. Và nên nhớ rằng là cái bầu cử sớm đã bắt đầu rồi. From Asheville to Charlotte, from Greensboro to right here in Greenville. We inherit the legacy of North Carolina. Chúng ta thừa hưởng những cái di sản của những người yêu nước của North Carolina. We love our nation. Chúng ta yêu đất nước của chúng ta. We stand on the shoulders of chúng ta đứng sát cạnh vai kề vai với lại những người anh hùng của nước Mỹ. Tamed the wilderness, dug out the Panama Canal, đào những cái kinh đào Panama, down the railroads, raised đặt up những the cái đường won 2 world wars, defeated đường sắt, đường fascism, ray, communism, xây được những cái nhiều cái công trình và đã thắng 2 cuộc chiến tranh, thắng luôn phát xít và cộng sản. And you haven't seen anything yet. Và còn nhiều cái điều tốt đẹp còn chưa nhìn thấy nữa, đang ở trước mắt. Proud citizens like you help build this country. Những And người together we are taking back dân như là quý vị, chúng ta sẽ cùng nhau làm việc và lấy lại cái đất nước chúng ta và để đưa lại cái quyền lực cho người dân. Và chúng ta sẽ quay lại nhanh hơn tất cả sự tưởng tượng nào cả. Với cái sự giúp đỡ và cái sự tận hiến của quý vị, chúng ta sẽ tiếp tục làm việc, tiếp tục chiến đấu và tiếp tục chiến thắng và chiến thắng và chiến thắng.
We are one movement, chúng ta là một phong trào, một gia đình, one family, một and one glorious nation một under God, and một đất nước with dưới the Thượng Đế, incredible people of và North cùng nhau Carolina, người nhân dân we Carolina, have made America wealthy chúng ta again. làm cho đất nước Hoa Kỳ khỏe mạnh trở lại, We have made America strong làm cho again. Hoa Kỳ mạnh trở lại, hùng mạnh trở lại. We have made America proud again. Làm cho Hoa Kỳ hãnh diện trở lại. We will make Và chúng ta sẽ làm cho Hoa Kỳ an toàn trở lại. And we will make Và chúng ta sẽ làm cho nước Mỹ, Hoa Kỳ vĩ đại trở lại. Xin cảm ơn mọi người. Đó là bài nói chuyện của Tổng thống Trump ở tiểu bang North Carolina sáng nay. Sáng nay giờ Cali, nhưng mà bên đó đã là trưa rồi. Hôm nay thì ông có một cái lịch trình rất là nhiều, rất là bận rộn từ nhiều nơi. Sau cái buổi nói chuyện này đó thì ông sẽ bay qua Florida. Ông sẽ bay qua Florida. Ông sẽ bay qua Florida để có một số cái buổi để coi nè. Từ North Carolina vào trưa nay 2:20 thì ông sẽ bay qua Florida, Miami. Xong rồi ở đó ông sẽ có một cái buổi gây quỹ. Ông sẽ có buổi gây quỹ ở bên Florida và quan trọng nhất là vào tối nay thì ông sẽ có một cái buổi tham gia vào đài truyền hình NBC News để tham gia một cái chương trình gọi là chương trình gặp gỡ người dân đó. Nó gọi là Town Hall Event đó. Tức là chương trình gặp gỡ người dân, và ông sẽ trả lời trực tiếp qua cái sự điều hợp của người dẫn chương trình. Thì ông sẽ gặp trực tiếp và trả lời trực tiếp những người dân họ tham gia vào cái sự kiện đó. Về cái việc này thì cũng phải nói là lẽ ra là ngày tối nay đó là cái buổi tranh luận giữa ông và đối thủ là ông Joe Biden. Nhưng mà vì cái vấn đề ông bị nhiễm dương tính, mặc dù là giờ đây đã hết rồi, nhưng mà cái ban tổ chức muốn tổ chức thay vì là hai người gặp nhau trực tiếp thì họ lại tổ chức muốn tổ chức qua mạng online. Do vậy là phía ông Trump đã từ chối, không có muốn tham gia cái kiểu mà online qua mạng thay vì trực tiếp. Do vậy cái cuộc tranh luận giữa hai phía vào đúng ngày hôm nay thì không thành. Vì thế là phía ông Joe Biden thì tổ chức cũng theo cái dạng sẽ gặp người dân qua đài truyền hình ABC, đã được thông báo trước. Còn phía ông Trump thì cũng mới nhận lời đây thôi, hình như mới nhận lời ngày hôm qua của NBC, tổ chức cùng ngày cùng giờ. Thành ra là nếu mà tổ chức cùng ngày cùng giờ như vậy thì có lẽ là cái đó là cũng một cái đòn cạnh tranh nghề nghiệp của NBC đối với lại ABC, hai đài truyền hình. Mặc dù là hai đài truyền hình này đều là hai đài truyền hình có xu hướng thiên tả, nhưng mà đi tới cái vấn đề cạnh tranh nghề nghiệp thì NBC đã giờ cuối đã mời ông Trump tham gia làm một cái hình thức giống như vậy, tức là gặp gỡ và trả lời trực tiếp người dân ở trên đài của họ. Thì với hai cuộc tổ chức cùng lúc như vậy thì chắc chắn là cái cuộc của ông Trump sẽ thu hút hết cái sự chú ý của khán giả đối với lại cái sự xuất hiện của ông Trump, và như vậy là cái cuộc xuất hiện của ông Biden tối nay sẽ bị rất là lu mờ. Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi
những cái cuộc tranh cử của hai phía từ đây cho tới ngày bầu cử chỉ còn có dưới 20 ngày thôi, 19-20 ngày nữa mà thôi. Tối nay thì sẽ chắc chắn là sẽ thu xếp để mà có cái sự tường thuật tối nay khi mà ông trả lời trực tiếp người dân, cái hình thức khác với lại đấu trực tiếp với đối thủ. Chắc chắn là cũng sẽ rất hào hứng. Mọi người nhớ đón xem vào tối nay. Để xem nào, giờ giấc thì nó tính là vào giờ 8 giờ tối. 8 giờ tối có lẽ là giờ Miami. Phải thông báo, phải xem kỹ lại, nhưng mà có thể là 8 giờ tối giờ Miami, tức là 5 giờ chiều ở đây, 5 hoặc là 6 giờ chiều ở đây. Nếu mà 8 giờ tối giờ giờ Florida thì là 5 giờ chiều ở đây. Còn nếu mà 8 giờ tối giờ gọi là miền Trung đó, ở giữa nước Mỹ đó, thì lại là 6 giờ. Cho nên hoặc là 5 giờ hoặc là 6 giờ sẽ có cái buổi gặp gỡ của ông Trump, nói chuyện với lại người dân. Mọi người nhớ đón xem. Xin chào mọi người nhé, sẽ hẹn gặp lại.